Vợ bảo Tiểu Hồng thế chỗ Mao Lệ Hoa kết hôn à? Nếu chồng là Thạch Tiểu Hồng, em dám đến nhà anh nói chuyện này, anh sẽ đánh em 2 cái tát cho viêu mồm luôn. Đầu óc không suy nghĩ kỹ, nghe chồng nói, chồng sẽ đi mô tô cùng ba vợ, đi từng làng từng nhà quanh vùng 2 ngày. Nói rõ những người đã mời, con gái nhà Mao sẽ không cưới Tiểu Bằng của chúng tôi nữa. Mọi người đừng đến, xin lỗi. Những gì Võ Tòng nói là cách thực tế để giải quyết, nhưng chuyện này cũng sẽ trở thành trò cười cho 10 dặm xung quanh. Võ Tòng, em thật sự rất tức giận. Mao Lệ Hòa bắt nạt em trai, bắt nạt ba mẹ em không nuốt nổi cục tức này. Liên, chuyện trên trời dưới đất, tuyệt đối không thể. Đừng nghĩ tới. Em là Thạch Tiểu Hồng, em có đồng ý không? Thế giới này có cô gái tốt bụng như vậy sao? Mình thử nói chuyện với Thạch Tiểu Hồng một cách tử tế. Em nghĩ mình có thể thuyết phục được em ấy. Võ Tòng nuốt nước bọt. Dựa trên kinh nghiệm sống 2 kiếp, suy nghĩ của vợ là sai. Chỉ trên phim truyền hình mới rối ren như vậy, chỉ trong tiểu thuyết mới rối ren như vậy. Thực tế không có chuyện đó. Thôi vợ ơi, anh đi nói với ba mẹ vợ, dùng 2 ngày để thu hồi thiệp cưới đã gửi đi. Người muốn quay đi, bị Kim Liên kéo lại một cái. Võ Tòng, mình thử xem, nếu Thạch Tiểu Hồng thật sự từ chối em sẽ bỏ ý định. Thạch Tiểu Hồng có nói gì với em không? Mới khiến em có suy nghĩ đó. Em ấy nói Lý Bằng với Mao Lệ Hoa sẽ không thành. Cô ấy đang chống mắt xem. Võ Tòng nhẹ mở miệng. Thạch Tiểu Hồng là cô gái nông thôn, nhưng cô gái này dám học bằng lái xe tải, không sợ trời không sợ đất. Có thể cô ấy sẽ đồng ý không? Giải pháp do chị ba đề xuất khiến người liên quan Tiểu Bằng mở miệng ngây ra một lúc. Chị ba, này không được đâu. Thạch Tiểu Hồng đã không để ý em nữa rồi. Cô ấy có thể cưới em được không? Không đi, em không đi. Tiểu Bằng, ý tưởng là do chị ba cậu đề xuất. Tôi cũng thấy không ổn, nhưng ý của chị ba cậu là đêm nay ta qua thử xem. Cô ấy không muốn, vậy ta bỏ cuộc đi. Nếu cô ấy muốn thì sao? Ý của chị ba, có thể Thạch Tiểu Hồng sẽ đồng ý. Ta nghe theo chị ba. Làm như vậy đi. Lý Bằng cảm thấy chị ba lại lảng vảng chỉ huy lung tung. Buồn quá rồi. Nhưng chồng chị ba cũng có ý kiến như vậy, không nghe lời sẽ bị đánh. Võ Tòng, anh đưa xe lên, chở vợ và Bối Bối đi, chở mẹ vợ và cô Mai đi. Chúng ta đến nhà Thạch Tiểu Hồng, đi ngay bây giờ. Nếu không tranh thủ thử thì sao biết kết quả ra sao? Cô ấy không vui thì ta nói chuyện khác. Chồng nghe lời vợ, em nói gì làm nấy. Chuyện nhà vợ thì vợ phải quyết định. Việc của ông xã chỉ lo chở người ta. 4 món quà như thuốc, kẹo, trà, rượu để trên xe. Mẹ vợ, cô Mai, chị Lệ Bình mang theo. Những người này đều là những người có thể đại diện cho việc lấy vợ và cưới hỏi. Chị dâu à, đừng lo lắng nữa. Chuyện của thanh niên thì thanh niên tự giải quyết được. Chúng ta không nên xen vào chỉ huy bừa bãi. Chúng ta nghe Võ Tòng và Liên nói. Chị nghĩ kỹ đi, Tiểu Hồng đã đến nhà mình 2 lần. Vậy chị dâu có thích cô ấy làm dâu không? Hồng Mai, Tiểu Hồng thật là cô gái tốt, nhưng đứa con trai mình không ra gì, đã chia tay cô ấy rồi. Trời ơi! Thanh niên không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Tiểu Bằng không thành với cô gái nhà họ Mao, bây giờ lại lấy cô ấy làm thế thân. Cô gái ấy thật tốt, mình không thể hại cô ấy được. Xe 3 bánh chạy vào làng Tiểu Thủy. Võ Tòng trước tiên đến nhà chị gái Ngọc Trinh. Vừa thấy cô gái nhà họ Thạch, ai nấy mắt sáng lên. Di Tú, cô Mai, anh Tòng, tại sao các người lại đến cùng nhau vậy? Tiểu Bằng sắp cưới rồi mà. Các người cùng đến mời chị Trinh à? Tiểu Hồng, không phải mời chị ấy, chúng tôi đến đây là để mời cô. Lý Tiểu Bằng, Lý Kim Liên, 2 người lại đây, cho tôi nói chuyện. Trong lòng chửi vợ. Ý tưởng này do vợ đưa ra. Sao vợ đẩy mình lên nói trước, vợ không dẫn đầu. Mọi người vào nhà Ngọc Trinh. Thạch Tiểu Hồng ngồi trên giường diễn với Bối Bối. Tiểu Bằng, em không học cách nói chuyện của anh rể à? Ngọc Trinh nhìn mọi người một vòng, khấp khơi cảm thấy không khí lạ lùng. Mọi người mặt mày biểu cảm lạ thường. Ý nghĩa của nó là gì vậy? Chị Trinh, chồng chị đâu rồi? Anh ấy đi làm ruộng chiều mới về. Về muộn một chút. Sao mặt mày các cậu lạ vậy? Võ Tòng thầm chửi. Hỏi lung tung, anh rể tôi làm gì liên quan gì đến cậu? Tiểu Bằng làm gì vậy? Tiểu Bằng, mau nói với Tiểu Hồng đi. Liên, Tòng, các người bảo nó nói gì với Tiểu Hồng? Chị đừng xen vào, bảo Tiểu Bằng nói rõ với Tiểu Hồng. Lý Tiểu Bằng bước lên trước mặt Tiểu Hồng. Tiểu Hồng, tôi chia tay Mao Lệ Hoa rồi, tôi không cưới Mao Lệ Hoa nữa. Nói ra câu này, Võ Tòng cảm thấy cơ thể căng thẳng, tim đập loạn. Chỉ cần nghĩ cũng biết thái độ của Tiểu Hồng là gì. Chế giễu, châm biếm, đủ loại trò đùa chọc kẹo à? Gì cơ? Cậu chia tay nhà Mao rồi à? Thật à? Tiểu Bằng, cậu nói thật sao? Võ Tòng nghĩ lung tung. Chị nói gì đấy? Chị, đừng xen vào. Tiểu Bằng chưa nói xong. Tiểu Bằng, em chưa nói xong thì nói đi. Tiểu Bằng quyết tâm phải nói ra. Tiểu Hồng, tôi muốn cưới em làm vợ. Nếu em đồng ý, gia đình anh thật lòng coi trọng em, thật lòng yêu quý em.
suốt đời yêu quý em, suốt cả cuộc đời này tôi yêu em. Nói xong câu này, mọi người trong phòng đều căng thẳng nhìn Thạch Tiểu Hồng. Tiểu Bằng, tôi đã nói với chị Kim Liên rồi. Chuyện cưới hỏi với cô gái nhà Mao không thành, tôi đã thấy rõ suy nghĩ của cô ấy rồi. Anh không thấy ra thì đã bị cô ấy lừa dối. Tiền trong tay anh đã bị cô ấy tiêu hết chưa? Võ Tòng chưa kịp phản ứng, đây là quan tâm Lý Tiểu Bằng. Thật sự có loại cô gái như vậy trên đời này, quá không thực tế. Tiểu Hồng ơi, tôi không biết cô ấy là người như vậy. Xin lỗi em, Lý Tiểu Bằng, đừng xin lỗi. Chúng ta mới quen nhau được 1 tháng, anh vẫn còn tình cảm với cô gái nhà Mao, tôi có thể hiểu. Nhưng tôi đã thấy rõ, cô ta đang lừa dối anh không biết suy nghĩ gì cả. Anh ra kia, ra ngoài tôi có vài chuyện muốn nói riêng với anh. Lý Tiểu Bằng quay người theo sau Thạch Tiểu Hồng, ra khỏi phòng trên, vào phòng bên cạnh. Võ Tòng, em biết sẽ có chuyện. Em thấy cô gái Tiểu Hồng tốt biết mấy, anh nói họ sẽ nói gì nhỉ? Trong lòng Võ Tòng phấn khích hay căng thẳng, hay không thể tin nổi. Sau 40 phút, mẹ ơi, chị ơi, cô ơi, anh rể ơi, Tiểu Hồng đồng ý cưới tôi. Một câu khiến mọi người trong phòng gần như reo mừng. Thạch Tiểu Hồng đi vào theo sau. Di Tú, cô Mai, chị Bình, chị Liên, tôi vừa đồng ý với Tiểu Bằng rồi, tôi muốn cưới anh ấy. Nhưng tôi có điều kiện. Võ Tòng lập tức nghĩ đến chuyện học bằng lái xe tải của Tiểu Hồng. Tiểu Hồng, khoảng thời gian cô và em vợ tôi thân thiết, tôi cho nó học bằng lái xe. Cô cũng vậy, kế hoạch mua một chiếc xe tải lớn khi học xong bằng lái. Tôi có rất nhiều hàng hóa cần vận chuyển ra khỏi làng. Chúng ta sau này sẽ làm ăn phát đạt, kiếm tiền đầy túi. Anh Võ Tòng tí của tôi không phải vậy đâu. Khuôn mặt Tiểu Hồng không cười mà lạnh lùng. Tiểu Hồng, cô muốn gì mới chịu lấy Tiểu Bằng? Chỉ cần cô đồng ý lấy em vợ tôi, tiền cưới, mua sắm đồ đạc, chúng tôi sẽ cố gắng đáp ứng tối đa yêu cầu của em. Tiền và đồ cô gái Mao đã lấy đi, anh phải giúp Tiểu Bằng lấy lại, không thể thiếu một xu nào. Hơn 10.000 tệ, nói vứt là vứt được à? Dựa vào cơ sở gì? Anh Võ Tòng, đó là tiền mồ hôi xương máu của Tiểu Bằng do anh ấy cực khổ làm ra. Cô ấy dựa vào cơ sở gì lấy đi? Tôi chỉ khó chịu mà thôi. Anh đồng ý điều kiện này thì tôi mới cưới Tiểu Bằng. Võ Tòng mở to mắt nhìn cô gái nhà Thạch. Trên đời này lại có phụ nữ tốt bằng vợ tôi nữa sao? Tiểu Hồng, tôi đồng ý với em. Cô ta lấy đi thứ gì của em vợ tôi bắt cô ta phải trả lại từng xu.